Ngày 11 tháng 12, Bộ Giao thông Vận tải và tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu làm việc với đơn vị tư vấn, Công ty cổ phần tư vấn thiết kế cảng kỹ thuật biển Podcast về ý tưởng quy hoạch chi tiết vùng đất, vùng nước cảng biển tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu giai đoạn 2021-2030, tầm nhìn đến năm 2050. Quy hoạch chi tiết vùng đất, vùng nước cảng biển tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu được thực hiện tại các khu bến, Cái Mép, bao gồm bến cảng Cái Mép Hạ, Thị Vải, Long Sơn, Sông Dinh, Côn Đảo, các bến cảng dầu khí ngoài khơi và các bến phao, khu neo đậu chuyển tải, tránh trú bão. Trong đó, khu bến Cái Mép Hạ chuyển đổi chức năng từ bến tổng hợp sang bến container, tận dụng quỹ đất đường bờ và khu nước để tăng chiều dài tuyến bến cảng tiếp nhận tàu container trọng tải lên đến 250.000 deadweight, tương đương 24.000 TEU hoặc lớn hơn. Chuyển đổi công năng một số bến chuyên dụng tại khu bến Thị Vải thành bến tổng hợp. Không quy hoạch cảng container tại bến Đình Sao Mai. Quy hoạch bến tàu khách quốc tế tại bãi trước. Bổ sung bến LNG phục vụ trung tâm điện lực LNG Long Sơn và bến xây dựng của tổ hợp hóa dầu Long Sơn thành bến cảng tổng hợp trong khu bến Long Sơn. Hình thành bến du thuyền, bến tàu khách nội địa theo các khu đô thị sông nước dọc theo sông Rạng và bổ sung vào quy hoạch cảng biển Bà Rịa Vũng Tàu. Quy hoạch cũng phân bổ kế hoạch mốc thời gian nạo vét, duy tu luồng, khu vực đổ bùn sau nạo vét, hạ tầng giao thông kết nối, thí điểm mô hình số hóa hạ tầng cảng biển. Tại buổi làm việc, đại diện các bộ ngành và tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu thống nhất cao ý tưởng quy hoạch, đồng thời đóng góp một số ý kiến như phải xác định cụ thể ranh mốc vùng đất, vùng nước, đồng bộ trong quy hoạch và có kết nối với các đô thị lõi xung quanh. Dự báo được thay đổi của ngành hàng hải thế giới về đội tàu, tránh tình trạng manh mún, phải cạnh tranh được với cảng trong khu vực, phải giữ được tuyến luồng mới, phát huy được hiệu quả hệ thống cảng. Trong khuôn khổ buổi làm việc, Bộ Giao thông Vận tải còn báo cáo đề tài nghiên cứu cấp bộ, liên kết địa bàn giữa hệ thống cảng biển Cái Mép Thị Vải và đô thị lõi cận kề trong bối cảnh đô thị hóa gia tăng. Phát biểu tại buổi làm việc, Bí thư Tỉnh ủy Phạm Viết Thanh cho rằng đô thị lồng ghép vào cảng biển là nội dung tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu rất quan tâm. Việc điều chỉnh quy hoạch chi tiết vùng đất, vùng nước cảng biển tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu giai đoạn 2021-2030, tầm nhìn đến năm 2050, xuất phát từ đòi hỏi khách quan, buộc chúng ta phải thay đổi để theo kịp nhu cầu phát triển. Bà Rịa Vũng Tàu hoàn toàn đồng ý cách tiếp cận của Bộ Giao thông Vận tải là cụm cảng nằm trên địa bàn Bà Rịa Vũng Tàu, chứ không phải của riêng Bà Rịa Vũng Tàu, mà là của Đông Nam Bộ và cả nước. Cả nước cùng hưởng lợi từ việc khai thác cụm cảng này. Cái Mép Thị Vải phát triển lên tạo ra quy mô cạnh tranh quốc gia với quốc gia. Bí thư Tỉnh ủy đánh giá đây là dịp tốt để tỉnh tiếp xúc với nhóm nghiên cứu do Thứ trưởng Nguyễn Xuân Sang chủ trì nhằm nắm bắt quy hoạch chung để đồng bộ với quy hoạch thành phần, quy hoạch của tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu. Bà Rịa Vũng Tàu sẽ tiếp tục thực hiện theo nhiệm vụ được Bộ và Trung ương phân công. Trước đó sáng cùng ngày, Bí thư Tỉnh ủy Phạm Viết Thanh và Thứ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Nguyễn Xuân Sang cùng đại diện các bộ ngành trung ương đã thị sát thực tế cảng tổng hợp container Cái Mép Hạ và trung tâm logistics Cái Mép Hạ. Việc khảo sát nhằm đánh giá rõ thực trạng của khu cảng Cái Mép Hạ để điều chỉnh quy hoạch phù hợp, tránh tình trạng quy hoạch xong khi đi vào thực hiện phải sửa đổi, bổ sung để phù hợp với thực tế.